phần ướt, phần cô có một ít muối, một ít bột nổi, một ít gam đường và bột mì. Ướt thì có một hũ vani và trứng và bơ và sữa. Mình muốn làm những cái bánh donut thì mình sẽ có dụng cụ một ít dầu ăn, một cái lồng, một cái đồ quất và một cái đồ chấm dầu và cái khuôn. Bắt đầu tiến hành thôi nhé. Chúng ta hãy làm phần bột khô, mình cho muối vào hết luôn nha các bạn. Bột muối luôn. Với cái lồng mình trao là mình quấy. Chúng ta hãy vào phần ướt. Bước 1, chúng ta cho sữa. Bước làm ướt, mình cho sữa vào, cho vani vào, cho trứng gà. Hỗn hợp khô và hỗn hợp ướt. Sau khi xong thì mình sẽ dùng cái ruột vớt mình múc cái này, mình cho vào cái túi bắp cho vào chúng mình quên và xúc thêm cứ từ từ rất là đi. Vào cái khuôn khi để mình nướng cho khỏi bị dính. Bây giờ mình bóp để làm donut màu trắng ngon. Chúng mình hãy bảo cái này là nướng, nhưng việc này rất nguy hiểm nên các bạn sẽ nhờ mẹ các bạn làm nha. Đây là các bạn nhìn nè, ở trong lò nướng các bánh nó đang nổi lên vì bột nổi. Wow! Còn mùi donut. Các bạn đừng đứng gần lò nướng nhé. Các bạn sẽ hãy nhờ mẹ làm những việc này. Đây là bánh, mình sẽ lấy nó ra thay, rồi sau đó mình đợi cho nó nguội, thì xong lúc đó mình làm cái bánh thứ hai nha các bạn. Lọc được rồi. Các bạn bơ có vào. Hãy các bạn bắt lại ngon tao. Hãy cho
Đợi vào một like nhé. Và hãy nhớ đăng ký